mỏng cái xe này là có chiều, bốn hàng chân có chiều. Trong viện cha ra là con này là mình đọc đấy là mình không quen nó ôm chiều bát cha tên kiện đây để làm sao để chuyển sang cái anh này nó có chỗ đi làm xong đúng không, lỗi không đăng ký vào rồi nhá, đấy nó sạch đi. Khi hầu như là xếp đến cái điều khiển này rồi ít khi này là vì đa phần nhà sản xuất hàng hóa mạng trong này có chương trình mạng code, hầu như là ít khi mình có thể lấy được cái chương trình này, đa phần là ít khi lấy được. Có một số loại mà em lấy được thôi, đây khi em quen thì em lấy được, còn bên thí sinh thì em quen lấy được một số loại tao mong em có với cả bên hú lúng không lấy được hú lúng mạch của thằng Jose đấy của Hungary ấy. Bắt đầu nhá, hàng cái này cho ít mỡ đi, thì ít mỡ hàng có khả năng nó sẽ xấu hơn so với lại hàng có mỡ. Cái này là không chủ đích mang đi. Hàng cho anh em biết là cách hàn và làm sao có thể nào cái con chân nó nhỏ như thế. Đây là những con chân rất là to, đây là chân rất là to, đây là chân này, nhưng mà có những bạn nhỏ hơn đây. Đây là chân nó vẫn còn rất to, nhỏ. Đầu tiên muốn hàn được con này thì mình phải cắm chân, hàn một chân chuẩn trước, chân ở phía góc sát mình và chuẩn trước, và mình căn các chân còn lại thì mình hàn. Chưa được chuẩn cho vào sẽ khó làm, nó mất nhiều thời gian. Cái này ở nhà là có bóng điện đi, đây là không có bóng điện em làm cho mọi người xem thử thôi.
hay ở tạm căn đều các bên. Là đây. Tạm căn là phải gần sát rồi. Lấy trùng chân rồi đấy, lấy trùng dấu. Lấy trùng dấu nhưng mà đấy phải, nhưng mà phải 4 hàng chân phải căn đều. Phải căn đều hầu như là căn đều các bên. Bắt đầu mình cho vào hàn tiếp. Cho mỡ hàn vào, để đánh đều. Rồi cho tiếp vào tạm. Vâng. Ở đây là em mới cho căn. Thì căn bản ở đây không còn mỡ thì cái hàn và mỡ hàn và cái này em hàn cho mọi người xem này. Con này hàn khi là đóng vào rồi mạch đi thì không thể mọi người không thể là đóng cái gì lại. Đây là IC4 hàng chân. Vì làm thì mình phải để làm sao chuẩn. Không chuẩn không chạy đâu, chuẩn không chạy chết, không chuẩn là chết luôn. Còn này không chuẩn là chết. Được chưa? Xong nha, giờ ở đây hiện tại luôn. Ở đây còn tổng độ, ở đây còn có 3 con hạt thôi. Thì giờ chia nhau ra. Ba người vào, ba người vào người hạt và có một người hướng dẫn. Thế đây, tiền hướng dẫn người anh hạt nhé. 3 người hạt và một người hướng dẫn. Xong rồi bắt đầu là có mọi người sang kia xem họ test tín hiệu. Thì nữa mình sẽ hướng dẫn mọi người ba người kia xong nhé. Cho mọi người xem mọi người xem cách test tín hiệu của một con máy khi bắt đầu sửa làm việc. Đầu tiên là làm quy sinh trước, mọi người vào đi. Vào một ít thôi, cứ vào một ít, vào một nửa đi, cứ vào một nửa ngoài này xem thằng người này. Chứ nửa một nửa một. Chắc phải làm đợt 2. Cứ một nửa thôi, chia đều ra, chia đều ra. Chia đều ra đi, chia đều. Thầy quay cái. Đứng lùi về. Cứ làm quen đi, cứ làm quen đi. Giờ mọi người xem test tín hiệu nhá. Đấy, mỗi người một cái. Bắt đầu thực hiện thì những cái cắm sẽ bắt đầu chuyển sang dán. Làm nó hơi khó đấy, không dễ đâu. Chúng ta đang theo dõi là test tín hiệu máy một kim điện tử cắt chỉ. Thẳng lên. Cái này là hộp chi sinh. Nam phải nói nhá. Tín hiệu đi là thế đó. Bắt đầu là mỗi người được xem một ít. Anh vô anh gắn lên. Yên Nam này thằng là có bản ca đang có tốn trận. Đây là du đây. Chưa quay bản ca. Xem nhiều con đánh nhiều con này. Hay lỗi bản ga đấy. Kia bản ca lối thì ngáp hết một cái lối vậy. Mới đầu mình kê lên cái gì đấy. Giữ được ngoài. Đây là cái sơ đồ test của mình là dùng 6 con móc phép để ghép lại thì thành ở cuối vở em phát cho mọi người là nó đã có rồi. Có dùng IGBT đấy. Có dùng IGBT. Khi mình test thế này thì sẽ có là ba bóng này sẽ luôn được thay đổi. Sáng cứ 2 sáng 1 tắt sẽ thay đổi liên tục. Còn 3 bóng này sẽ là những bóng để cho cái pha motor nó chỉ là sáng yếu thì cái máy thôi. E7 đang E7. Mọi người nhìn này, mọi người nhìn tín hiệu test nhé. Rồi cắm đi. Đấy mọi người nhìn chưa? Đấy. Đấy cắm ra, đấy mọi người nhìn này. Khi có một bóng ở phía ngoài đang chưa có tín hiệu. Đây đang thiếu một bóng. Đang thiếu một bóng, tí nữa kiểm tra lại. Nó có 6 bóng tất cả, đang phát 3 kênh chiều cao phát lên rồi. 3 kênh cao, 3 tín hiệu cao này. U, V, V kép. Đây là H, U, HV, HV kép. L, U, LV là V kép. Thế là nó sẽ 6 tín hiệu phát lên. Có một chiều lên, một chiều xuống. Một thằng đẩy lên thì một thằng đẩy xuống.
Ở chia làm 3 pha, chia 3 pha. Tí nữa test xong cái này rồi sẽ cho mọi người xem test luôn tín hiệu motor la như thế nào để cho máy nó chạy. Khi máy chạy thì nó la như thế nào để mình test mà không bị nổ. Cái dây. Tôi cầm mỏ hàn tôi cầm sẽ có 3 tiếng cao, 3 tiếng thấp, nó sẽ sáng và luôn phiên nhau mà bỏ. không thích quay. Bắt đầu mình cầm chưa quen, mình cảm giác cầm nó hơi lỏng. Đây với người ta cầm mỏ hàn này. Khi mình làm cái này Như thế nhá, cái cầm mỏ hàn này. Đây nhá, xem bàn tay này. Tức là nó sẽ vì là ở trên bo Gắn sâu. cần như kiểu là an toàn rồi, nghiêng đầu máy đấy, Cảm biến độ nghiêng. hai tay này kẹp như này. nghiêng đầu máy. Hai tay kẹp. Thì khi mình làm cái này khi mình nghiêng này nó sẽ bao nhiều người những cái máy nó hơi bị kênh cái nó lỗi không biết nó nào mà đần. Hai tay này kẹp, hai tay này kẹp như này. Còn tay này để lái mà hàn. Còn khi mà nổ nhá thì nhớ cái điểm tiếp xúc nhiều nhất đủ 3 đủ 6 bóng rồi thì không Ba phải kênh như thấp, này. ba kênh cao. đúng rồi, Nhấp nháy thay đổi nhau. liên tục. Cái điểm giữa này. Vì sao phải làm hoàn cong này đi? Chưa? Cong này để cái điểm cong này để tiếp xúc nhiều nhất của mặt. Tiếp xúc. Đấy, sẽ thay đổi nhau khi mình đã test được như thế này Chưa? thế rồi thì mình bắt đầu mình được đóng được phép là mình đóng công suất vào cho nó khi đã thiếu một trong hai cái này Như này. phải kiểm tra kỹ lại xem là cái phần điện trở các thứ của nó đằng sau xem có vấn đề gì không, nó có chết không, khi mà trong quá trình con này đã chết rồi Giữ nghiêm, thì giữ nghiêm mà cái hàn. phần đằng sau của con đèn đấy nó có bị ảnh hưởng gì không. Đấy, khi nó đang thiếu hai kênh này rồi thì đôi khi đây nó sẽ chia làm như là hai bóng này một kênh, hai bóng này một kênh và hai bóng này một kênh. Ví dụ khi đã thiếu hai bóng này đã thiếu hẳn hai kênh rồi, khi anh cắm vào cho motor phát là nổ luôn. Nên là mình cứ ra đặt cho cái chân này là test về test chuẩn. Có điện không? Đấy, cứ Cái làm này sao test mà là quay motor là phải đạp ga nhé, đạp ga để quay. sẽ sáng nó phiên như thế này. Đấy, khi mà mình đã test ok rồi thì mình nghĩ mình được phép là mình đi đến là đóng công suất. Không hay mọi người test thử đi. Không, mình vừa dí mình vừa hút đây ạ. Mọi người test thử đi cho biết mình có cái này nó chóng công suất vào Chưa thích ai cũng thử đi. Test còn test nhiều. đâu được cái tờ giấy này. Xoay theo chiều máy chạy. cái mình phải xoay để sao để là dò về cái vị trí gốc. Lung lay nhưng mà nó chân nó lung lay nữa. Đây cho mọi người xem cái này, đây là cái tín hiệu mở IL2136 đấy, nó phát hai sáng đấy, nó phát từ con IL2136 này ra nhé.